làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Câu chuyện ngày hôm nay là câu chuyện của riêng Tân, là câu chuyện mà Tân sưu tầm, hoặc là chính Tân là người nghe trực tiếp từ những người bạn mình kể lại, để mà thay cái màu không khí chút xíu. Mấy bữa nay kể chuyện fan cũng hơi nhiều, thì nó cũng gây ra một số cái làn sóng và những cái câu hỏi về phần logic. Thì hôm nay Tân kể chuyện của mình để mà cho các bạn có một cái làn sóng mới, một cái chuyện tâm linh đúng nghĩa. Thì câu chuyện này không phải là Tân là người chứng kiến, mà Tân nghe kể lại trong một cái dịp mà Tân có duyên gặp cái người bạn. Thì hai đứa Tân và bạn Tân gặp nhau trong tình cảnh cũng khá éo le, đó là bị đi cấm túc. Thì những ai đi học chắc biết cấm túc là gì. Khi mà bạn không đạt được cái mục đích của người thầy cô là những cái điểm số, thì bạn phải đi cấm túc vào ban đêm hoặc là vào ban ngày. Thì Tân cấm túc với thằng này nhiều lần, cho nên rằng Tân với nó quen biết nhau. Thì cho đến cái ngày hôm đó đó là Tân bị đi cấm túc vào ngày thứ Bảy và ngày Chủ nhật. Thì hai ngày này là hai ngày cuối tuần. Đối với Tân, hai ngày này là hai ngày rất là linh thiêng vào thời đi học của Tân. Nó không phải là hai cái ngày mà đầy đọa Tân đi học, cho nên là Tân mới mượn xe nhà Tân xạo. Tân nói với lại ba mẹ là Tân lấy xe Tân đi cấm túc, nhưng mà thật ra là Tân lấy xe Tân đi chơi. Tại vì có dịp mà được đưa xe đi mà, thì Tân mới chạy lên trường. Tân đi ngang trường mình coi là tình hình là có nhiều người đi cấm túc hay không, hay là ít hay như thế nào. Tại vì mình cũng sợ là người ta báo về cho người nhà mình. Thì khi Tân chạy lên trường, Tân thấy thằng này nó đang ngồi, nó hút thuốc. Thì Tân mới tấp vô, Tân kêu: ủa mày không đi vô trường cấm túc hả? Nó mới nói là tao định cúp cua. Thì Tân nói vậy thôi, lên xe tao mày đi chơi, bạn bè mà dễ thân lắm, thì mới đi chơi. Thì khi mà đi chơi á, mới rủ ra một cái quán nước ngồi uống. Thì thời đó thật sự á, mình không biết làm gì ngoài đi uống nước. Còn mà sang sang vô Diamond, ở Diamond Plaza đó chơi đó, thì Tân ngồi ngoài uống nước. Thì nó mới hỏi Tân là cái đêm hôm cấm túc đầu tiên á, mày sợ ma hả? Thì tại vì cái đêm đầu tiên là Tân bị cấm túc vào ban đêm, mà Tân mắc tiểu, Tân không dám đi tiểu. Thì Tân mới nói với nó rằng là mày có thể dẫn tao đi tiểu được không? Tại vì tao sợ ma. Thì nó mới nói là ok. Nó qua bên đó nó hút thuốc. Thì khi ra xin thầy, thầy cho qua bên đó. Thì từ đó hai đứa biết nhau. Nhưng mà sau khi mà hút thuốc xong lẹ lắm, hút mấy nhau rồi dục. Còn Tân đi tiểu, Tân phải về lại bên lớp liền, chứ không là thầy la. Thì không có dịp nói nhiều. Thì lần đó đi chơi á, nó mới nói rằng là mày sợ ma hả? Thì Tân mới nói rằng tao sợ ma lắm. Nó mới hỏi rằng là vậy chứ mày có gặp ma bao giờ chưa mà mày sợ? Thì Tân mới nói rằng là tao gặp nhiều rồi. Tao lập từ hồi năm lớp 10, lớp 11 tao đã gặp rồi. Và tao chứng kiến rất nhiều sự việc mà bạn bè tao đã bị những cái chuyện như vậy đó. Thì nó mới nói rằng là tao cũng gặp rồi, nhưng mà tao cũng nghe qua những người bạn của mình thôi. Và cái người đó cũng có một người bạn là người Hoa. Nó có sự trùng hợp, Tân có một nhóm bạn người Hoa, và nó có 1-2 người bạn là người Hoa luôn, cũng sống ở quận 5. Thì Tân mới hỏi rằng là vậy mấy người bạn của mày gặp ma làm sao? Thì mày kể tao nghe đi. Rồi một cái dịp nào hay là ngày hôm nay luôn, mày kể tao nghe chuyện của mày, tao kể là chuyện của tao. Thì nó mới kể câu chuyện của nó. Nó mới nói là bạn nó là một người Hoa. Thì cái người Hoa đó, đặc tính của họ thì Tân không biết đúng hay sai, nhưng mà Tân học với người Hoa nhiều á, Tân thấy họ không có quan trọng cái chuyện con họ đi học văn hóa tiếng Việt hay là lấy bằng cấp của tiếng Việt. Giống như là họ chỉ cho đi học để mà học hòa đồng hay là học cái phong tục gì đó. Thì Tân thấy rất là nhiều người bạn người Hoa nó Tân xách cặp đi học, nhưng mà thậm chí nó không bao giờ nó học bài, hay là bị cấm túc hay bất cứ gì nó cũng không đi luôn. Mà gọi điện cho ba mẹ nó, ba mẹ nó cũng không quan tâm. Ba mẹ nói thầy cô là kệ nó đi, nó học được đến đâu thì học, chứ đừng có chạy theo thành tích. Người Hoa được cái đó nha. Tôi thấy nhiều người bạn của Tân là đều như vậy hết á. Cho nên là cái lời kể của cái thằng mà kể chuyện của nó về cái thằng bạn người Hoa của nó thì cũng y chang bạn bên mình. Thì là nó đi học thì ít mà đi làm thì nhiều. Thì vào cái thời điểm lớp 12 của Tân á, nó có một cái quán. Cái quán này là nó nổ lên cái phong trào là quán pizza.
Thì cái thời điểm đó những cái quán pizza bắt đầu được mở rất là nhiều. Thí dụ như pizza Lò Đá nè, pizza H2O hay là pizza O2 gì đó. Vào thời điểm đó thì cái quán bạn Tân làm một quán pizza, nhưng mà nó không phải là những cái quán mà Tân mới vừa kể nha, mà cái quán nó rất là khó đọc, tên nó tiếng Ý. Thì tại vì Tân thời điểm nó cũng không hiểu là cái quán nó tên gì, chỉ nghe qua lời kể của người đó thôi. Thì bạn của nó làm tại cái quán pizza đó. Thì khi tới cái quán pizza đó làm á, thì cái thằng bạn đó mới thích một cái cô gái làm ở trong đó. Mà cô gái này á, thì là lớn hơn thằng này 2 tuổi. Tức có nghĩa là nếu như tính ra thì Tân lớp 12 thì cái cô đó cũng đã đại học rồi. Mình tính vậy thôi, còn người Hoa thì người ta không đi học. Cái lên cao hay không thì mình không biết. Nhưng mà đa số bạn của Tân thời đó, Tân thấy là học xong lớp 9 hoặc là lớp 11 là họ đi buôn bán hết, chứ họ không có đi học lớp 12 hay là họ tốt nghiệp, rất là ít. Đa số là người Việt của mình không à. Thì cái người bạn của nó là học hết lớp 9 là thằng đó đã đi làm rồi. Thì mới vô cái quán pizza nó làm, thích cái cô gái ở trong đó. Thì cái cô gái này á, tính tình á thì không có hoạt bát. Nó cứ chầm cái kiểu giống như là tiểu thư á, ít nói, ai nói gì thì cười thôi, hoặc là hỏi thì trả lời 1-2 câu ẻo lả, chứ không có cái kiểu mà giống như là xởi lởi hay là hòa đồng hay là tí ta tí tởn như là những cái cô gái năng động khác. Ở cái tuổi đó mà thì mỗi người mỗi tính. Thì cái thằng bạn mà của thằng đó thích quá, nó muốn cua con bé đó, mà nó hỏi những người trong cái tiệm á. Tại vì thằng bạn của thằng đó là nó đi vô sau, nó vô cái tiệm pizza làm sau, thì nó mới thích cái cô này. Nó mới hỏi những người làm trước á, là cô này có bồ chưa. Thì những người làm trước đó là ở đây cái cô này không có bồ, chưa bao giờ thấy có bồ. Nhưng mà hỏi thì nói là có bồ, nhưng mà làm ở đây được hơn là 6 tháng rồi, mà chưa một lần nào thấy mặt người bồ đi đưa đi đón hay là bất cứ chuyện gì. Cô này chỉ đi xe phương tiện công cộng về thôi, còn không là đi chiếc xe đạp cọc kệch tới làm xong rồi đi về. Chưa bao giờ thấy một thằng bạn trai nào tới đón. Thì cái thằng người Hoa đó nó mới suy nghĩ, nó mới nói rằng là chắc con nhỏ này không có bồ, nhưng mà nó không muốn quen ai, hoặc nó có cái nội tình gì đó. Nó có nội tình gì đó, nó không muốn quen ai. Thì bây giờ mình thương, mình quen thì mình tìm hiểu. Đó, thì nó mới đi theo dõi. Nó đi theo dõi tại vì nó có xe mà, nó xe Honda mà. Con bé này đi xe phương tiện công cộng hoặc là xe đạp mà, thì tất nhiên nó đi theo dõi rất là dễ. Thì nó mới đi theo con bé này đi về khu quận 5. Thì con bé này cũng là người Hoa luôn. Đó, khi về cái khu đó nó biết nhà nhỏ nó ở đó rồi, thì nó mới chọn cái quán nước, nó ngồi ở đầu hẻm á, nó coi là con bé này có bồ hay không. Thì từ khi con bé này đi làm về, đi vô trong nhà là không thấy ra nữa. Đến 11-12 giờ thì cái thằng người Hoa đó nó mới đi về. Nó mới đi về nhà nó. Thì nó nghĩ trong đầu nó mấy ngày như vậy rồi, nó mới nghĩ trong đầu nó là con nhỏ này không thể có bồ. Con nhỏ này xạo, không thể có bồ được. Tại vì một người có bồ là đi về phải đi chơi, ít nhất phải gọi điện hẹn hò. Này cả ngày không ai gọi điện, cả ngày không làm gì hết. Thì ông nội này mới tấn công. Cái ông người Hoa mới tấn công. Thì khi ông tấn công, ông mới nói là cho mình xin số đi. Đi làm với nhau lâu rồi, cho mình xin số. Tối nhắn tin mình hỏi mấy cái kinh nghiệm làm bánh rồi đó, mình chưa có biết. Đó, thằng này cũng khôn. Thì con bé này cho số. Thì tối nhắn tin. Tối về này nhắn tin nói là ủa đang làm cái gì đó, có khỏe không. Thì cái bà này bà nói là tôi đang ở với người yêu, đừng có nhắn nữa. Thì thằng này nó mới nói là thì tôi đâu có hỏi gì bậy bạ đâu mà người yêu bạn ghen, tôi chỉ hỏi về công việc thôi mà người yêu mà giờ này không đi chơi sao ở nhà hoài vậy. Đó, thì nhắn qua nhắn lại vậy. Thì đến cái buổi hôm đó là ông trời sắp đặt là xe của con bé này nó bị hư, mà trời thì mưa tầm tã, mà mưa sáng, mới sáng sớm là trời mưa rồi. Thì cái thằng người Hoa này nó khôn, nó mới nói rằng vậy thôi tôi qua tôi đón bạn đi làm, chứ phương tiện công cộng thì đi cũng khó, mà xe thì hư. Thì cái cô này cũng đồng ý. Thì bạn mặc áo mưa nó qua nó đón. Cái thằng người Hoa nó qua nó đón cái cô này. Thì khi đón cái cô này đi á, lên chỗ làm á, là nhiều lần bắt đầu quen nhau. Đón đưa đi về bắt đầu quen nhau. Đó, nhưng mà lần nào cũng vậy. Sáng đón cô này tới tiệm làm thì cái cô gái này rất là hoạt bát, bắt đầu từ từ hoạt bát lên.
và bắt đầu xởi lởi nói chuyện với cái người Hoa này, anh người Hoa nhiều hơn. Hai bên giao lưu nhiều hơn, bắt đầu thích nhau. Nhưng mà lần nào cũng vậy, đến buổi chiều đi về là chỉ dừng ở đầu hẻm thôi. Cô này bước vô nhà chứ không cho cái thằng người Hoa này đi vô nhà của mình. Đi ra đường thì giống như hai người yêu nhau mặn nồng lắm. Nhưng mà hễ đi về tới đầu hẻm á, là ngưng, chỉ dừng ở đó thôi. Mà cô này thì thuê nhà ở, ba mẹ dưới quê. Mặc dù là thuê nhà ở khu quận 5 ở, mà ba mẹ dưới quê không ở chung. Thì tại sao mà cổ ngại ngùng cái gì mà cổ không cho cái thằng người Hoa này vào? Thì cái thằng này bắt đầu nó suy nghĩ. Đó, nó lại suy nghĩ ngược. Lúc đầu nó cua, nó tự tin, là lúc đó nó chưa có gì hết, nó tự tin. Thì bây giờ được yêu rồi lại suy nghĩ ngược là có bao giờ cô này có người yêu thiệt không? Có bắt cá hai tay không? Mà thằng người yêu lúc nào nó cũng ở trong nhà. Đó, thì cái thằng này nó mới khẳng định. Thì ngày hôm sau đó, đàn ông mà chiếm hữu, ngày hôm sau nó mới chở cô này đi. Nó mới nói rằng là em có thương anh không? Em có coi anh là người yêu của em không? Có là bạn trai của em không? Thì em trả lời một lời cho xong. Thì cái cô đó nói là có, em thương anh, em là người yêu anh, em chấp nhận hai người yêu nhau mà. Thì nó mới nói là vậy sao em không cho anh vô nhà? Hay trong nhà em có một người đàn ông khác? Thì khi nói đến đây cái cô này cô im, cô không trả lời. Thì đàn ông mà bạn hỏi câu đó với người mình yêu mà người ta im thì bạn hiểu rồi. Nó điên lên, thằng người Hoa nó điên lên. Nó mới kêu rằng là vậy là trong nhà của em là có người đàn ông khác đúng không? Em giấu anh này kia. Thì lúc này những người trong cái tiệm pizza người ta cũng thấy căng, người ta mới ra người ta khuyên. Người ta nói yêu là phải tin, chứ đừng có suy nghĩ như vậy mà làm mất đi tình cảm của mình. Thì cái cô này cũng mới nói là anh không có hiểu đâu. Nếu anh không thể đến được thì anh chia tay đi. Anh không thể hiểu đâu, anh không thể bước vô nhà em được. Thì lúc này là thằng này nó kiểu đàn ông mà thương mãnh liệt mà. Thì nó thôi để chiều nay anh chở em về, em đừng có buồn nữa, rồi từ từ có gì em nói anh nghe. Thì cái cô này cũng nguôi lòng. Nhưng mà chiều nó chở cô này về đó, cô này vừa bước vô trong nhà cái là nó xông vô luôn. Nó đạp cửa nó xông vô. Thì khi nó xông vô trong nhà, nó mới nhìn thấy trong nhà này có một cái bàn thờ. Trên bàn thờ không có một cái hình ảnh nào hết, không có một cái linh vị hay một cái tên người thờ. Nhưng bàn thờ rất là gọi là hoành tráng. Bàn thờ đầy đủ hương khói, thậm chí cúng kiến rất là đầy đủ. Thì nó mới hỏi rằng là em thờ ai trong này? Thì cái cô này cũng nói là anh đi ra đi, anh làm gì mà anh vô nhà của em? Anh đi ra đi, chuyện này giải thích sao, anh đừng ở đây không tốt. Nó mới hỏi rằng là tại sao không tốt? Anh thương em, anh vô trong nhà với em mắc gì mà không tốt? Thì cái cô này cũng nói anh đi ra ngoài đi rồi mình nói chuyện. Thì khi mà đóng cửa lại, nó cảm giác, cái thằng người Hoa nó cảm giác rằng trong nhà này có hiện hữu một người nào đó, chứ không phải là một căn nhà chỉ có cô này ở. Nhưng mà không hiểu tại sao nó bước vô căn nhà nó không nhìn thấy ai ngoài cái bàn thờ này. Các bạn hiểu không? Một cái người mà đi làm công á, thuê một căn nhà không bao giờ lớn được. Cái căn nhà nó dọn dẹn chút xíu như cái phòng của Tân thôi. Khi bạn mở cửa ra là có nhiêu bạn thấy hết à. Thì tự nhiên bạn thấy cái bàn thờ mà không thấy ai hết là bạn an tâm rồi, là trong nhà không có người đàn ông nào. Nhưng mà cái cảm giác của bạn giống như có một người nào đó đang đứng ngay tại đó. Và đặc biệt khi đóng cái cửa lại ra ngoài nói chuyện với cái cô người Hoa đó, thì nó nghe một cái cơn gió lạnh thoảng ngang ngay cổ nó một cái. Thì khi ra ngoài nó nói thì cô này mới nói sự thật là em bị duyên âm. Cái người này là người yêu trước đây của em mà bị tai nạn chết. Em không có thờ tên của ảnh, nhưng mà em để cái bàn thờ đó là tại vì khi ảnh mất rồi được 1 tháng sau thì em có cảm giác như ảnh luôn ở bên em. Và cho đến tháng thứ 2 thì em nhìn thấy ảnh trở về trong cái nhà này, mà ảnh luôn ở trong cái nhà này mỗi đêm. Thì em biết cái người đó đã mất rồi, nhưng mà em sống với ảnh cũng đã khá lâu rồi. Mà bây giờ thì em thương anh, em thương một người còn sống, nhưng em không thể nào mà em dẫn anh về được. Tại vì cái người đang ở với em là ma. Nếu như có chuyện gì xảy ra thì sao? Em không biết cách nào để mà trừ hết.
Nhưng nếu mà trừ thì không lẽ em trừ người yêu cũ của mình hay sao? Thì cái tình cảnh nó éo le mấy bạn. Thì cái thằng người Hoa này nó mới nói với cái cô này á, người chết rồi là phải siêu thoát. Còn một khi mà trở về mà dính vô duyên âm á, thì rất là nguy hiểm. Cái người đó cũng không phải là người tốt. Nếu như họ thật sự thương em thì họ phải siêu thoát. Còn họ tiếp xúc với em càng nhiều thì cái lượng khí âm trong người của em á, nó sẽ tăng lên. Rồi một ngày em cũng sẽ chết theo cái người đó. Em đành lòng hay sao? Em chết rồi em bỏ cha mẹ dưới quê hay sao? Thì cái cô này có nói bây giờ em phải làm sao? Em phải làm sao để em thoát được? Thì cái thằng người Hoa trong câu chuyện của mình đó, nó mới nói rằng vậy, đêm nay anh mướn một cái phòng khách sạn cho em ở. Anh mướn một phòng khách sạn cho em ở. Rồi anh đi về anh nói lại với gia đình của anh, tại gia đình anh là người Hoa, sẽ tìm một người thầy, một sư phụ. Thì người Hoa họ dùng là từ sư phụ, để mà tới trừ giùm em. Thì mình trừ đây không phải là mình giết cho người ta hồn siêu phách tán, mà mình trừ giống như là mình sẽ giúp cho người ta siêu thoát và hiểu ra sự việc thôi. Thì cái cô này lúc này cô yêu cái thằng người Hoa đó, cho nên là cô chịu. Thì mới mướn một cái phòng khách sạn đó. Thì khi bạn biết rồi ha, các bạn biết một người đàn ông mà mướn được phòng khách sạn chung một cô gái thì sẽ nảy sinh những chuyện gì. Thì đêm hôm đó thằng đó đâu có chịu về. Nó đâu có chịu về gặp gia đình nó để kêu thầy giống như lời nó nói đâu. Nó ở lại chứ, đúng không? Ở lại mà, đang dụ được mà, ở lại. Thì tự nhiên điện thoại của thằng người Hoa đó có một cái tin nhắn. Mà cái số điện thoại đó, bạn biết là số của ai không? Số của cái cô đó luôn. Nhắn vào cho nó với cái dòng tin rằng là mày muốn mua loại hòm nào. Thì lúc này nó mới quay qua nó nhìn cổ. Nó hỏi là em nhắn tin cho anh hả? Thì cổ mới nói là điện thoại em nè, em đâu có nhắn tin gì đâu. Thì nó mới cầm điện thoại của cô này nó kiểm tra. Thì đúng là không có tin nhắn. Cổ đâu có nhắn tin. Hai đứa trong phòng nãy giờ đâu có nhắn tin. Vậy thì ai là người nhắn cái dòng tin đó? Mày muốn mua hòm hả? Mua hòm loại nào chứ? Thì các bạn biết á, ai nhắn rồi? Ma nhắn. Đây là dòng tin nhắn đầu tiên mà nó thấy được từ người âm. Thì không hiểu cái cách nào mà có thể nhắn được qua cái điện thoại, qua số điện thoại của cái cô đó. Thì lúc này cái cảm giác muốn ở bên cô này á, nó cũng không còn nữa các bạn. Thì nó biết sự việc này bắt đầu nghiêm trọng. Thì cái thằng người Hoa đó mới bắt đầu lấy xe về. Như lời nó hứa, nó lấy xe về, nó gặp gia đình bên nó để mà kêu thầy mà trừ. Thì khi mà gia đình của nó nghe cái sự việc của nó thì mới giới thiệu một sư phụ tới để trừ. Thì người sư phụ này cũng tới chỗ khách sạn đó. Thì khi tới đó, cái cô gái này đã trả khách sạn rồi, đã trả khách sạn lại rồi. Và người ta không biết là cổ đi đâu. Mà nó gọi điện thì cổ không bắt máy. Nó gọi điện thì cổ không hề bắt máy. Thì sau đó đó là nó mới đi chở cái ông phao sư phụ đó đi qua nhà của cô này. Thì khi bước vô trong nhà đó thì ông sư phụ á, ông đứng ở ngoài, tại đâu có mở cửa được, cô này chưa có về đó, bước vô trong cái hẻm thôi, đứng trước nhà thôi. Ông sư phụ mới nói rằng là cái dông trong nhà này rất là dữ. Nhưng mà cái dông này hiện tại bây giờ nó đang rất hận người yêu của con. Nó đi tìm người yêu của con để mà nó hại rồi. Là thứ nhất. Thứ hai, vì người yêu của con tiếp xúc với nó khá lâu rồi, cho nên là cái khí âm vô người rất là nhiều. Thì nó bắt hồn con nhỏ này chỉ trong 1 phút mà thôi. Bây giờ con tìm thử coi cái người đó hiện tại ở đâu. Thì làm sao mà biết tìm? Một người mà tự nhiên bỏ đi ngoài đường, làm sao biết bạn tìm ở đâu? Thì không xỉu sao cái thằng người Hoa nó linh tính. Nó nghĩ rằng là cái cô này sẽ đi về lại tiệm pizza. Tại vì cổ có chìa khóa của tiệm pizza đó. Thì lúc này đó các bạn, nó mới chở cái ông sư phụ này đến cái tiệm pizza. Thì đúng là cái ổ khóa nó mở. Thì khi mà nó bước vô trong đó, thì cô này đã chết ở trong cái khoang nhà bếp rồi. Mà chết là do cổ thắt cổ trong đó. Thì cái vụ đó cũng là một trong những cái vụ mà có đăng báo thời đó. Thì mình cũng nghe kể lại từ cái người bạn của thằng người Hoa này thôi. Thì mình không có lúc đó chưa có những cái công nghệ như bây giờ là Google hay là những cái công nghệ gì hết, mà nó là có đăng báo vào thời đó. Là một cái người chết ở trong nhà bếp, cô gái chết trong nhà bếp, chính là người yêu của thằng người Hoa đó.
Thì sau đó khi mà công an người ta tới, người ta làm hết mọi thứ thì cô này tự tử. Thì mọi thứ đều quy về cho thằng người Hoa này hết. Và những người trong tiệm người ta cũng rất ghét cái thằng này luôn. Người ta nói là vì do thằng này ghen tuông mà cô này cũng ức của tự sát. Người ta không có tin rằng là cái cô này có một người yêu là ma. Thì cái ông thầy mà sư phụ đó, ông mới nói rằng bây giờ thầy đeo một cái vòng vô tay cho con, là đeo cái vòng vô tay thằng người Hoa đó, để mà tránh cái họa là cái con ma người yêu của cô này đến giết luôn thằng này. Và ổng bắt đầu ổng trừ ngay tại lúc đó luôn. Nhưng mà ổng chỉ búng một cái lá bùa vào bên trong cái bếp đó thôi là đã ngăn cái thằng đó rồi. Và cái hồn của cái con ma đó cũng hồn siêu phách tán. Thì ông thầy Pháp đó nói là đã xong rồi. Thì sau đó thằng đó và ông thầy Pháp đi về. Đó. Thì khi nghe đến đây các bạn tưởng câu chuyện là hết đúng không? Tại vì có con ma mà người yêu đã trừ xong rồi. Đó. Nhưng mà cái hồn ma cô gái thắt cổ đó chưa trừ. Cái sự việc xảy ra đó của mà cái thằng bạn mà nó kể cho mình nghe đó, thì lúc đó mình chỉ nghe như vậy, mình mới hỏi rằng là cái quán nó ở đâu để tao biết tao tránh. Thì nó có chỉ cái quán pizza đó cho Tân. Thì Tân có đi ngang cái chỗ đó, thì Tân có chở một số người bạn mình đi ngang mà Tân kể câu chuyện đó cho những người đó nghe. Thì những người bạn Tân lúc đó không có vào trong đó ăn. Một phần là không có tiền để ăn, tại pizza rất là mắc. Một phần nữa là thời điểm đó không có những cái công nghệ như là Facebook để mà mình truyền tin. Thì đi với bạn nào thì mình kể câu chuyện đó thôi. Sau này khi Tân lớn lên, Tân có vô tình dòng lại cái địa chỉ đó mà Tân không nhớ đó là tiệm pizza. Tại vì trải qua hơn 20 năm, hơn mười mấy năm, 20 năm, thì cái tiệm pizza đó bây giờ là một cái quán hamburger rất nổi tiếng. Nhưng khi Tân vào trong đó Tân ăn, Tân mới bắt đầu Tân ngồi Tân đợi một người bạn có hẹn ở đó. Thì Tân tới đó Tân ăn bánh hamburger ở đó. Tân nhìn ra ngoài đường và Tân thấy cảnh vật nó hơi quen. Và Tân bắt đầu Tân có liên tưởng lại cái câu chuyện mà Tân được kể và Tân đang kể các bạn nghe. Thì Tân mới nhìn vô trong bếp của cái nhà hàng hamburger đó. Tân thấy một dòng chữ dán rất là bự: bất cứ người nào vào ca chiều phải nhớ thắp nhang. Là Tân lập tức Tân cancel món ăn đó liền. Tân đứng lên và Tân hẹn bạn của Tân qua quán khác. Là Tân biết Tân vô đúng quán rồi. Và tại vì trải qua một thời gian quá dài, cái quán pizza đó nó trải qua bao nhiêu quán khác nhau, qua bao nhiêu đời chủ, thì đến bây giờ nó là một cái quán hamburger. Mà cái người chủ ở đó, cái người quản lý cái đó dán một dòng chữ: những ai làm vào ca chiều phải thắp nhang. Là các bạn hiểu rằng là tại cái quán đó, hồn ma của cô gái đó vẫn còn. Và đây là câu chuyện của Tân kể cho các bạn nghe. Thì các bạn thấy sao về câu chuyện ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye. Hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai nha. Bye bye.